Khởi chiếu trên CCTV, Dương Tử và Hứa Khải dẫn đầu dàn diễn viên, với ngoại hình và diễn xuất tuyệt vời. Đây là một bộ phim đô thị khác hứa hẹn sẽ tạo nên bước đột phá. Khi cuộc đời đưa đẩy, đó là lời nhắc nhở hãy ngẩng cao đầu. Câu nói cửa miệng của bà Ngô Diên Thư đã lột tả được ý nghĩa thực sự của sự trưởng thành. Mạch Thành Hoan từ một cô nàng bánh mì kẹp thịt bị hôn nhân chi phối trở thành nữ hoàng khách sạn, còn Diêu Chí Minh từ một người thượng lưu xa cách trở thành một người ấm áp với cuộc sống thương nhật. Bộ phim thông qua sự quản lý chu đáo, sự hòa giải bên giường bệnh và những buổi ở nhà dân tại quê nhà đã chứng minh rằng sự trở lại không phải là lừa dối mà là tìm thấy chính mình thông qua những sợi dây gắn kết gia đình. Khi cuộc đời đưa đẩy, đó là lời nhắc nhở hãy ngẩng cao đầu. Câu thoại sâu sắc của bà Ngô Diên Thư trong Trình Hoàn Cơ tựa như một câu nói an ủi mà bạn thường thấy trên WeChat Moment lúc nửa đêm, ngay lập tức phá vỡ sự phòng thủ của vô số nhân viên công sở. Ai có thể ngờ rằng, sau khi theo dõi bộ phim của Dương Tử, tôi lại hoàn toàn bị cuốn hút bởi người bà thanh lịch này. Bà giống như một người cố vấn lý tưởng trong cuộc sống, không bao giờ giao giảng hay cay độc, nhưng sự thông thái được truyền đạt một cách tự nhiên của bà có thể ngay lập tức nâng tầm ngay cả những người trẻ tuổi nhất. Cuộc sống thường nhật của Mai Thành Hoan, một cô gái sinh sau năm 95, là hình ảnh phản chiếu chân thực của giới trẻ ngày nay. Mẹ cô, Lưu Huyền Vũ, thúc ép cô kết hôn như một loạt đạn, và bạn trai cô, Tân Gia Lương, sở hữu quá nhiều tài sản ở nhà đến mức đắt đỏ. Liệu đây có phải là một cuộc sống hạnh phúc? Nhưng sự chênh lệch địa vị xã hội quá khó xử đến nỗi họ buộc phải sống trong một căn hộ 3 phòng ngủ, và sự can thiệp quá mức của mẹ cô chỉ khiến mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn. Cuối cùng, đám cưới đổ vỡ, và Mai Thành Hoan bị kẹt giữa áp lực của mối quan hệ gia đình và những mưu cầu cá nhân, trở thành một mớ hỗn độn. Cốt truyện này chân thực đến mức khiến bạn sởn gai ốc. Bao nhiêu người đã từng trải qua kiểu tình yêu vì lợi ích của chính mình này, suýt chút nữa đã đẩy họ đến bờ vực sụp đổ. Khi Mai Thành Hoan quyết định ngừng khép kín và tập trung vào sự nghiệp, bà kế của Ngô Ngạn Thư bắt đầu thể hiện những kỹ năng ấn tượng của mình. Bà lão này thật sự tuyệt vời, bà tránh những câu sáo rỗng như phải mạnh mẽ lên, thay vào đó sử dụng cách tiếp cận sụp đổ để dễ dàng giải quyết nỗi đau. Ấn tượng nhất là bà ta âm thầm theo dõi sự trưởng thành của Mai Thành Hoan và đột nhiên đề nghị quyền quản lý khách sạn như một phần thưởng, ẩn giấu một động thái còn táo bạo hơn cả một vị CEO độc đoán. Và cháu trai của bà, Diêu Chí Minh, do Từ Khải thủ vai, ban đầu tỏ ra không muốn xen vào chuyện của tôi. Sau đó, cậu bé bị chinh phục bởi vẻ ngoài giản dị của gia đình Mai và dần dần say mê họ, một quá trình gợi nhớ đến một chú mèo ngầu được thuần hóa. Câu chuyện sự nghiệp của Diêu Chí Minh và Mạch Thành Hoan là một ví dụ hoàn hảo về câu chuyện ly kỳ của một kẻ nghiện công việc. Ban đầu, những tương tác của họ gượng gạo đến mức có thể được tạo ra từ một lâu đài tiên ma, nhưng khi đối mặt với khủng hoảng khách sạn, Diêu Chí Minh phát hiện ra mình không chỉ là một đấu thủ hạng trung, mà còn là một nhà vô địch. Sự quản lý tận tâm của Mai Thành Hoan đã xoay chuyển tình thế của khách sạn, hoàn toàn phá vỡ Diêu Chí Minh vốn dĩ kín đáo. Có một cảnh đặc biệt nổi tiếng, khi Mai Thành Hoan lên kế hoạch tổ chức sinh nhật bất ngờ cho một nhân viên, Diêu Chí Minh đứng ở góc phòng với vẻ mặt như muốn nói, cô gái này có gì đó. Biểu cảm nhỏ nhặt khi khám phá ra kho báu đó còn gây nghiện hơn cả đường công nghiệp gấp trăm lần. Mối quan hệ mẹ con mới là điểm nhấn thực sự của bộ phim. Từng chi tiết trong hành trình của người mẹ Lưu Huyền Vũ, từ một kẻ thích kiểm soát đến học cách buông bỏ, đều thật đau lòng. Tôi nhớ một cảnh trong bếp, nơi hai mẹ con cãi nhau về cuộc hôn nhân của họ. Đột nhiên, với đôi mắt đỏ hoe, người mẹ nói, mẹ sợ con sẽ đi theo con đường của mẹ, ngay lập tức đưa cuộc tranh luận lên một cuộc đối thoại giữa hai thế hệ. Miêu tả về tình cảm gia đình Trung Hoa này dễ đồng cảm hơn bất kỳ xung đột kịch tính nào. Sau đó, khi người mẹ lâm bệnh và cần phẫu thuật, Mạch Thành Hoan nắm tay mẹ bên giường bệnh và nói, con đã trưởng thành rồi. Cảnh hòa giải này đã khiến người xem trực tuyến rơi nước mắt. Hứa Khải vào vai Diêu Chí Minh, một nhân vật tự mãn, tìm thấy sự an ủi trong những bữa ăn gia đình nấu tại bàn ăn nhà họ Mã. Có lúc, anh bật cười khi chứng kiến Mạch Thành Hoan và em trai tranh giành một chiếc đùi gà. Sự tương phản dễ thương này của giới thượng lưu xuống trần gian tự nhiên hơn nhiều so với sự ngọt ngào gượng ép. Điều đáng chú ý nhất là cái kết. Thay vì một đám cưới xa hoa, hai người trở về quê hương mở một nhà nghỉ B&B, truyền tải sự ấm áp của mình. Cách tiếp cận mới lạ này, thành công không nhất thiết phải giới hạn ở thành phố, mang đến cho những người trẻ tuổi một cách khác để lên kế hoạch cho cuộc sống của họ. Chuyện tình chị em giữa em trai Mai Thành Tảo và Mao Mao có lời thú nhận táo bạo nhất phim. Chị gái em nói nếu em thích anh thì cứ theo đuổi, còn tệ nhất thì em có thể làm lại từ đầu. Sự chân thành liều lĩnh của thời kỳ hậu 2000 này hoàn toàn đối lập với sự nặng nề của cốt truyện chính. Vai diễn lớn tuổi của Hạ Tái Phi là một phân cảnh mang triết lý sống sâu sắc, những câu nói vàng ngọc của cô như một công thức súp gà biết đi,
xem tập cuối giống như uống một tách trà sữa đường 3 phần ngọt ngào nhưng không ngấy và đầy dư vị. Điều đáng chú ý nhất của bộ phim này là cách tiếp cận mới mẻ với mô típ cũ về sự trưởng thành. Sự trở lại của Mai Thành Tảo không phải là kết quả của sự lừa dối, mà là quá trình tìm kiếm con người thật của mình trong vòng tay gia đình. Sự thay đổi của Diêu Chí Minh không phải là kết quả của tình yêu sét đánh, mà là một phương thuốc chữa lành sự kiêu ngạo của anh ta bằng sự ấm áp bình dị. Ngay cả sự thay đổi của mẹ Lưu Uyển Vũ cũng rất chi tiết, từ một người cuồng nhiệt ủng hộ hôn nhân đến một người thích xem video ngắn để giải trí. Khái niệm cha mẹ cũng trưởng thành này thực sự ấm lòng. Dương Tử lại khuấy đảo màn ảnh, lần này cô trực tiếp dựa vào 2 bộ phim truyền hình mới đình đám để thu hút lượt xem trực tuyến. Nhìn danh sách phát hành chính thức gần đây của xưởng phim Đào Viên, ai mà không biết, ngôi sao sáng nhất chính là Dương Tử chứ, là một gương mặt hàng đầu của thế hệ 9X. Các tác phẩm của cô liên tục lọt top tìm kiếm và tài năng của cô là không thể phủ nhận. Quan trọng hơn, cô không còn bị bó buộc trong hình tượng một cô gái ngọt ngào. 2 bộ phim truyền hình mới của Dương Tử, Gia Nghiệp và Cây Sinh Mệnh đã minh chứng rõ ràng cho cuộc cách mạng bản thân của một diễn viên. Hôm nay, chúng ta không bàn về chuyện phim nữa, chỉ riêng trailer này thôi, tôi đã chấm điểm tuyệt đối rồi. Hãy bắt đầu với Gia Nghiệp, bộ phim cổ trang này xoay quanh ngành công nghiệp mực in Huệ Châu và có nhân vật chính là một nữ chính. Có vẻ hơi nặng đô, nhưng sau khi xem trailer, tôi nhận ra nó không hề nhàm chán chút nào. Dương Tử, người vào vai nữ chính Lý Trân, toát lên vẻ trẻ trung ngay cả trong bộ trang phục giản dị thời nhà Minh và khuôn mặt lấm lem, bụi bặm. Trong phim, cô vươn lên từ một lính mới trong ngành mực in thành một ông lớn trong ngành, một hình mẫu hoàn hảo cho nữ chính xuất sắc. Trong trailer, Dương Tử thực sự đã dốc hết sức mình, không ngại bẩn thỉu hay mệt mỏi, và đôi mắt đầy nhiệt huyết của cô ngay lập tức khiến bạn đắm chìm vào diễn xuất của cô. Thành thật mà nói, một số diễn viên đóng vai doanh nhân kiểu này có thể gây mất tập trung, kiểu như anh có cầm bút được không? Nhưng Dương Tử đã xoay sở để chuyển mình một cách tự nhiên từ một tay mơ trong ngành du hành ngược thời gian về thời cổ đại thành một thiên tài chế tác mực, tạo nên một nhân vật chân thực mạnh mẽ. Mặc dù đoạn trailer dài 80 giây không hé lộ một khoảnh khắc sạch sẽ nào, nhưng chính những chi tiết này mới khiến trải nghiệm trở nên chân thực. Có thể nói khán giả đang háo hức chờ xem Lý Trân sẽ khuấy động mọi thứ như thế nào. Lại nói về Cây Sinh Mệnh, ôi, bộ phim này còn gây sốc hơn nữa, với chủ đề bảo vệ môi trường và xóa đói giảm nghèo, lại được sản xuất bởi Nun Sunshine, chẳng phải đây chắc chắn là một cú hit sao? Chỉ riêng dàn diễn viên gốc của Sơn Hải thôi cũng đủ khiến bạn phấn khích rồi, chưa kể đến Dương Tử trong vai nữ cảnh sát vùng cao. Thử tưởng tượng xem, một nữ diễn viên hậu thập niên 90 ngọt ngào, vừa quay phim trên cao nguyên, vừa hít thở oxy vừa lăn lộn giữa những màn đấu súng. Sự tận tâm như vậy chắc chắn đáng được khen ngợi, phải không? Trong trailer, cô để kiểu tóc ngắn gọn gàng, mặc đồng phục cảnh sát rộng thùng thình cùng làn da rám nắng, thô ráp, toát lên vẻ ngoài của một công nhân thực địa, đích thực. Cư dân mạng sửng sốt, thốt lên, đây có phải là Dương Tử không? Mình nhận nhầm người rồi sao? Tuy nhiên, đừng cho rằng phong cách nổi bật của cô là yếu tố duy nhất tạo nên vẻ ngoài ấn tượng. Khía cạnh thu hút nhất chính là diễn xuất kiên cường của cô trong các cảnh đấu súng. Đối mặt với những kẻ săn trộm, màn trình diễn kiên cường và quyết liệt của cô vừa giàu cảm xúc vừa kiềm chế, thể hiện sức mạnh thực sự của một nữ cảnh sát. Ngay cả trong điều kiện quay phim đầy thách thức như vậy, khả năng diễn xuất của cô thực sự ấn tượng. Trong cả 2 bộ phim, một phim khắc họa một doanh nhân xuất chúng trong một ngành nghề truyền thống, phim còn lại là một nữ cảnh sát chiến đấu với bọn săn trộm trên cao nguyên. Sự đa dạng về đề tài và vai diễn thực sự cuốn hút Dương Tử trong việc khắc họa những nhân vật này. Bạn biết không, nỗi sợ lớn nhất của thị trường phim truyền hình trong nước hiện nay là gì không? Nhân vật nào cũng giống nhau, diễn xuất nào cũng giống nhau. Vậy mà Dương Tử vẫn luôn mang đến những điều mới mẻ qua diễn xuất của mình. Con mắt chọn diễn viên này quả là một món quà trời cho. Xét đến thế hệ diễn viên hậu 9X hiện nay, những người có thể đảm nhiệm nhiều vai trò cùng lúc, Dương Tử đã thực sự thành công với vai diễn chính. Family Property hiện đang trong giai đoạn tiền sản xuất, dự kiến phát hành vào tháng 12, trong khi Tree of Life vẫn đang trong giai đoạn hoàn thiện, dự kiến phát hành vào nửa cuối năm sau. Có thể khẳng định Dương Tử sẽ thống trị các tìm kiếm thịnh hành trong ít nhất 6 tháng tới. Bạn có thể tự hỏi, bộ phim nào có tiềm năng trở thành hit? Theo tôi, mỗi hit đều phụ thuộc vào sự cống hiến của ekip và diễn viên. Liệu Dương Tử có thể vươn lên tầm cao mới với 2 bộ phim này hay không vẫn còn phải chờ xem. Vậy thì, câu hỏi đặt ra là, bạn mong chờ bộ phim mới nào của Dương Tử nhất? Hay bạn háo hức xem hết tất cả? Nếu bạn nghĩ cô ấy có thể chịu đựng được, chúng ta hãy cùng chờ xem.